vỡ một xíu thôi nhưng hư luôn cái màn hình nha anh em à. Đây là chiếc Samsung Note 20 Ultra của một anh khách, máy bị rơi rớt vỡ ngay góc này anh em à. Tiếc là do tác động mạnh nên đã ảnh hưởng tới lớp màn hình hiển thị bên trong, gãy luôn phôi màn hình. Màn hình như thế này thì hết cứu được rồi, bắt buộc phải thay màn hình mới thì anh em mới có thể sử dụng được. Đối với màn hình của những dòng Samsung màn hình cong như thế này, nhiều người cũng hỏi mình sao giá thành lại cao như vậy. Vì màn hình Super AMOLED của Samsung là công nghệ màn hình độc quyền nha anh em, không có bất kỳ hãng nào trên thế giới có và sao chép được. Điều này tương đồng với chi phí nghiên cứu sản xuất cao và giá thành khi thay thế màn hình thì tất nhiên không thể thấp được. Như nhiều người chưa biết, chứ thay thế màn hình hay mặt kính của các dòng Samsung màn hình cong cũng khó khăn hơn nhiều so với lại các dòng màn hình thẳng, rủi ro cũng cao hơn và đòi hỏi kỹ thuật phải có nhiều năm kinh nghiệm trong nghề. Bởi vậy nên mong mọi người sẽ hiểu hơn về các dòng màn hình nha, đặc biệt là màn hình Samsung mà cong ở viền đó. Và cảm ơn mọi người rất nhiều nha.